My sister job as a tutor. My sister Is looking for. Is looking for. is looking for. Nhớ nha, bạn nào mà thiếu từ for này là không có điểm này. Người ta nói là do not use more than 4 words. Okay, is looking for. Number 2, Simon. Cô ơi, bài 9 cô chưa sửa mà sao cô sửa bài 10 rồi cô? Đúng rồi, cô xin lỗi, bài 9 chưa sửa đúng không? Ok, xin lỗi nha. Rồi, bài số 9 nào, sửa làm bài số 9 với cô nha. Complete the second sentence. Use the word in bold. Đây là những từ in đậm đây, đúng không? So that it means the same as the first one. Do not change the word in bold. Không thay đổi những từ in đậm nha. Number 1, walking to work is a regular habit of George. Rồi, mời bạn số nào, 31 nào. 31, 32, 33, 34, 35. Can you? Yeah. Often walk to work. Often walks to work, đặc biệt là cái số S này phải có nha. Now number 2, can you? Đọc câu đề trước xong câu trả lời cho cô nha. Nào, bạn số 32 nào. Bạn số 32 nào. John always get to work early. Nó kéo không có mic cô ơi. Rồi, mời bạn số 42 cho cô đi nha. Cô mời bạn có mic để nói nha. John always gets to work early. Now, 42, can you? Forty-two, where are you? Không thấy luôn, bạn số 42 đâu rồi? Thế về vào bài khác nha. Mà 42 rồi, làm cho cô. Cô là John is never late for work. John is never late for work. Đúng rồi. Number 3, can you? Number 3, 33. Dạ cô là what are you doing after work? Câu này đã thi rồi nè các bạn này. Do you have any plans after work? Câu này đã thi rồi đó. What are you doing after work? Rồi, thanks. Number 4. Dạ thưa cô, there's nobody more helpful in the shop than Claire. Claire is the most helpful person in the shop. Very good, thank you. And the last one. Dạ thưa cô là Lee's job is more stressful than Joe's. Nhớ đọc câu đề cho cô nha. Joe's job is not stressful as Lee's. It means that Lee's job is more stressful than. Đúng rồi, thank you, very good. Rồi, can you take a photograph? Rồi, Cô. Rồi. Cho con hỏi câu 3 cô. Sao lại dùng cái kiểu đó vậy cô? Tiếp diễn đúng không? Có kế hoạch này, plans là một kế hoạch này. Future arrangement đúng không? Là một sự sắp xếp trong tương lai. Future arrangement. Present continuous. Are you going? Present continuous. You to talk about future arrangement. Kế hoạch trong tương lai. Thì nó cái từ plan này là kế hoạch nên mà dùng để diễn. Chưa? Dạ, cảm ơn cô. Con ai hỏi gì nữa không? Rồi, và qua bài số 10 đi cô nha. Nào bài số 10 là câu số 1 ready. Number 2, 3, 4, 5 nào lớp làm luôn nha. Number 2 nào Simon. Yeah, test the nice. Hay rồi nhỉ. Of all này các bạn chú ý cho cô này. Cái bài đó là gì đây? Là gì nhỉ? Has the nicest dash, đây là so sánh nhất, có cái bài là gì đây? Đẹp nhất, so sánh nhất of all trong tất cả đúng không? Nên chỗ này phải là so sánh nhất nha. Number 3, bạn nào cứ từ các bạn mở mic lên nói đi nha. Number 3. Yeah, Harry usually goes to work by train. Đúng rồi, goes to work by train. Chú ý chia từ cho cô là number 4. Amy works faster than Sam.
Works faster than, đúng rồi. Cô nhiều khi cô cho các bạn tự nói này, nhiều khi các bạn là bị cô gọi thì rất là mừng, đúng không? Những bạn không được gọi thì rất là buồn, không muốn cô gọi nhưng mà cô chưa gọi được, thì đây là những lúc này thì các bạn cứ tự mở mic các bạn nói nha. Number 5. Gary likes his new box. Đúng rồi, his ở đây nhưng mà khi mình chuyển thì chuyển thành gì đây? His nha. Gary likes his new boss. Nhiều bạn băn khoăn như người ta để he ở đây J, đúng không? Nhưng mà vì đây mình phải thay đổi từ cho nó hợp lý. His new boss. Con này nhiều bạn sẽ confuse cái chỗ này him nào. Now please take. Rồi, bài số 11 nha. Cô xíu nha. Ủa? Sao tôi không bấm đây gì vậy? Rồi, câu số 11 nha. Bài số 11 là câu số 1 là bạn ơi. Every morning. Yeah. Do you take the train to work every morning? Đúng rồi, very good. Number 2. Is sitting. Today, đúng không? Today nè. Đọc hết Is câu. Is sitting hay là Norman is sitting at the desk by the printer today. Today đang ngồi, đúng rồi, tốt. Number 3. She's a lawyer. Beth doesn't work in education. She's a lawyer. Lawyer, good. Number 4. Today's interview is the biggest event of my life. Good. And the last one. Mandy is thinking of leaving the company. Mandy is thinking of rời công ty, đang nghĩ về việc rời công ty, đúng không? Rồi cái này thì các bạn học hết rồi nha. Rồi thì phần bài số 1 là cô kết thúc ở đây, đúng không? Là bài số 1 mình nhìn tổng thể lại là mình học về từ đây ngữ pháp là hiện tại đơn, hiện tại tiếp diễn thôi. Adverb và frequency, đúng không? Steady verb, rồi sentence transformation, viết câu tương đương đó, so sánh hơn, so sánh nhất, phrasal verb nè, giới từ nè, word formation, học rất là nhiều. Nên là các bạn chú ý học hết nha cho cô bài số 1 nha. Còn về phần reading thì các bạn chú ý những từ synonym, antonym nè, rồi những từ phần adjectives, word, từ vựng này, những từ hay nhầm lẫn, word often confused này, vân, đúng chưa? Rồi bài số 1 cô kết thúc ở đây nha. Cô sẽ gửi bài tập cho các bạn để các bạn làm luyện thêm ở nhà để chuẩn bị kiểm tra tập trung. Rồi bây giờ còn ai hỏi gì về bài số 1 không? Mình sẽ qua bài số 2 nha. Bài số 2 các bạn phải nên đầu tư môn tiếng Anh nhiều hơn các môn khác nha. Đặc biệt là toán này, văn, Anh đó, 3 cái môn mà lúc nào cũng thi. Nên là các bạn chú ý là đã học online thì mình chịu khó hơn học trực tuyến nhiều, học trực tiếp tại trường nhiều, gấp 2-3 lần nha, để đạt được kết quả cao. Bởi vì kiến thức của bạn đã được giảm tải đi rất nhiều rồi, mình chỉ tập trung 2 cái kỹ năng quan trọng là reading và grammar and use thôi, không có học những kỹ năng khác. Kiến thức thì nó giảm tải rồi nên là các bạn phải chịu khó làm sao để kết quả cao nhất. Rồi mình qua bài số 2 cho cô nha. Bài số 1 là trust the job, bài số 2 là nature's fury, về thiên nhiên. Bài số 2. Nature disaster. Now, before going to the lesson, you need to that in nature furies. I'd like you to watch a video about nature fury. Now let's watch a video. Disaster, thảm họa nha, disaster.
Disasters. A lot of terrible disasters have affected people over the years. Let's take a look at some of the most common. Fires. Forest fires make animal species suffer because they destroy their natural environment. Floods. Floods happen when water covers land that is normally dry. In 2013, there was a flood in Scarborough, an English seaside town. It caused serious damage to many homes and shops. Tornadoes. Tornadoes are really violent storms. They cause damage to houses and businesses and put human lives in danger. In 2011, a massive tornado hit Missouri in the USA. It caused thousands of injuries and almost $3 billion of damage. Volcanic eruptions. Volcanic eruptions can destroy entire towns and civilizations. Almost 2,000 years ago, the eruption of Mount Vesuvius formed a cloud of gas, rock, and ash around 33,000 meters high. It destroyed the city of Pompeii and several other Roman towns. Earthquakes. In 2011, Japan faced one of the worst killer earthquakes. It was the most powerful ever recorded in Japan. It measured 9.0 on the Richter scale and caused huge tsunamis. Tsunamis. Earthquakes at sea can cause tsunamis. Some tsunamis are over 30 meters high. In 2004, an earthquake caused a massive tsunami in the Indian Ocean. It was so terrible that it affected 14 different countries. It hit Indonesia hardest and destroyed many towns near the coast. Droughts. The power of water can be deadly, but we can't live without it. When the weather gets very dry, we get droughts. In poorer countries, millions of people have starved because of droughts. Without rain, the land becomes too dry to grow crops. We live on an amazing planet. We breathe in its oxygen, take walks in its woods, climb its mountains. Disasters remind us how valuable life is. We are all responsible for looking after ourselves, our neighborhoods, and our planet. Now class, you have just watched my video about disaster. Can you list out the disaster you have seen in the video? Can you? Who else? Forest fires, Yes. What else? floods, Flood, tornadoes, tornadoes, very good. volcanic eruption, What else? Equal. Equal là gì ta? Động đất đó cô. Earthquake, no, earthquake, tsunami, hurricanes. Earthquake, okay, thank you, very good. Now, I want you to listen and say that is natural disaster. Listen and say. Now I'd like to invite student number 11. Who is number 11? Now who is number 11? Can you? Số 11 đó nào bạn ơi. Cô muốn một bạn nào có mic nào đọc cho cô nào. Listen and say. Bạn nào volunteer cho nhanh nào. Who's volunteer? No one volunteer? Mời lớp trưởng đọc cho cô nha. Đây để con cho. Wildfire. Wildfire.
hurricane, hurricane, flood, tsunami, tsunami, avalanche, volcanic eruption, earthquake, Now, I want you to use the words here. There's the word to complete the gap 1 to 7 in the newspaper. Now, for example, A, October 2003, California, USA. A rock started out early in the morning, burns down over 280,000 acres of forest. So number 1, that is Wildfire. mà các bạn có thể nhìn cái Why? picture này đúng không? That is wildfire. Okay. Now picture B. Now picture B. You can see the picture here. Hurricane. Avalanche. That is Avalanche. avalanche. Đúng rồi, đây là cái gì các bạn nhỉ? Avalanche là cái gì đây? Sạt lở. Dung nham. Avalanche là Tuyết bay. cái gì con? Tuyết lở. Snowboarding on the slope of mountain. Đây là lở tuyết á, không? Lở tuyết. Rồi, number 3, picture 3. Volcanic eruption. Volcanic eruption. Đây là cái gì các bạn nhỉ? Núi lửa phun trào. Núi lửa phun trào, đúng rồi. Volcanic eruption. Rồi, number 4. Đây, các bạn có thể nhìn bức tranh này. Japan này, Japan này. Tháng 3 2011 à. Đây là sự kiện nha. That is Tsunami. Tsunami là sóng thần đúng không? Đây là cơn sóng thần vào 2011 ở Japan này, đúng không? Rồi tiếp theo. If USA nè, New Zealand USA nè. 2012 October này, that is Sandy. It's Hurricane. that is Hurricane. hurricane. Right. Các bạn nhớ những cái động đất này nha. Những cái tên những cái natural disaster này. Number F nào, picture F. UK nè. UK. Flood. That is flood, đúng rồi. Good. G. G, that is Earthquake. earthquake, đúng rồi, động đất, đúng không? Đây là những sự kiện núi lửa. Right, very good. Rồi, now, activity number 2, to the correct word in the newspaper, extra A to G. For example, number 1, a wildfire broke or started out early in the morning, but down. So number 1, broke or started? Rock. Broke đúng rồi. Number 2, picture B. I think killed. Sally, it gì đó, all 5 of them, that is kill, đúng không? Giết chết 5 người. Sạt lở đất là sạt lở tuyết này. C. A volcanic eruption occurred at midnight. The volcano erupted, đúng rồi, nó gì đây? Volcano, núi lửa phun trào. 4. High. That is tall high, that is high, đúng rồi. And Collapse. building 2, nó làm cho các tòa nhà bị sao nhỉ? Collapse. If
Hurricane Sandy. Đây là cái gì? Cái Hurricane Sandy là cái gì các bạn? Biển. Gì biển? Không, cái tên bão. Báo Bão gì? nhiệt đới hả cô? Báo nhiệt đới. Sandy là báo gì? Hurricane Sandy gì đó. Báo nhiệt đới là báo gì đây? Nó đổ bộ vào US à? Bờ biển nước nào? Với nào? Rồi. Vậy gần gì các bạn? Hit cho hit. Hit. Hit đúng rồi. F. Heavy rain. Flooded. Cái nào là flooded nha. And the last one. Dạ, hurt với lại là lost. Got thì đây. Hurt đúng không? And why 1.5 million? Lost. Lost their home. Mất nhà, mất cửa. Đúng rồi. Cô cho con hỏi là cái bức tranh ý của cô, tại sao lại chọn hit vậy cô? Đây là nó đổ bộ vào, cái cơn bão này đổ bộ vào miền đất của US đúng không? Thì dùng là hit. Còn biết đây là đánh đập thì không dùng cho bão. Bão này đổ bộ vào các bạn sẽ dùng cho cô từ hit nha. Còn biết là đánh đập không phải đổ bộ vào. Đúng không? Rồi còn gì nữa không nào? Listen and say. I'll allow you to listen and say. Nào, một bạn đọc cho cô nha. Ai xung phong nào? Cô gọi lâu lắm. Các bạn rất là phải có tinh thần tự giác cơ. Nào, Con cô. Rồi, ok, listen and say. In April 2013, in the Rocky Mountains, USA, an avalanche started while 5 men were snowboarding. It killed all 5 of them. In April 2013, USA Rocky Mountain avalanche. Khoan cô bật lại đúng không cô? In April 2013, in the Rocky Mountains, USA, an avalanche started while 5 men were snowboarding. It killed all 5 of them. In April 2013, at Rocky Mountain in USA. An avalanche started while 5 men were snowboarding. It killed all 5 of them. In August 2010, in Indonesia, a volcanic eruption occurred. It threw a huge cloud of smoke and ash into the air. In August 2010, in Indonesia, a volcanic eruption occurred. It threw a huge cloud of smoke and ash into the air. In March 2011 in Japan, a tsunami struck the coast. It swept away vehicles and caused buildings to collapse. In March 2011 in Japan, a tsunami struck the coast. It swept away vehicles and caused buildings to collapse. In October 2012 in New Jersey, USA, Hurricane Sandy hit the US coastline. It uprooted trees and houses. In October 2012, in New Jersey, USA, Hurricane Sandy hit the U.S. coastline and uprooted tree and house. In November 2012, in Birmingham, UK, a flood left many parts underwater. Heavy rain flooded streets and houses. In November 2012, in Birmingham, UK, a flood left many parts after water. Heavy rain flooded street and house. In January 2010 in Haiti, an earthquake hit at 4:53 local time. 220,000 people died, 300,000 got hurt, and 1.5 million people lost their homes. In January 2010 in Haiti, an earthquake hit an... Cô, cái này đọc sao cô?
4:53 local time. At 4:53 local time, 2020 people died, 300,000 got hurt, and 1.5 million people got lost their homes. Bởi vì sao lúc đó là mic của cô không thể nói được, bạn hỏi cô cái này đọc sao? Thế là đọc sao biết chưa? 4 giờ 53 sao? 4 gì đây? Nãy con nhìn vô con tưởng tọa độ cô. Cái này là cái gì nhỉ? Lúc mấy giờ ha? Rồi, local time này đúng không? Rồi, okay. Rồi, now please tell me, which of these disasters are common in the country? Can you tell the class? Common in the country, which of these disasters? And you can get mark if you have good speaking this part. Now, who's volunteer? Ai biết không? Wildfire, avalanche, volcanic eruption, tsunami, hurricane, flood, or earthquake. Which of these disasters are common in the country? Who volunteer? Ai xung phong nào? Ai xung phong không? No, nobody? Nào. Now, that is, floods sometimes happen in my country after a lot of rain. So, flood is one kind of disaster very common in our country. Okay? Phần presentation skill mình không cần thiết nào. Right, that is a new word. Okay? Wildfire. Now, class, listen and repeat. Listen and repeat. Wildfire, wildfire. Hurricane, hurricane. Flood. Tsunami, tsunami, tsunami. Avalanche, avalanche. Volcanic eruption, volcanic eruption. Earthquake, earthquake. Breakout, breakout. Acre, acre, acre. Kill, hurt. Occur, burst, burst. Erupt. Cause. Collapse, collapse. Evacuate, evacuate. Beat, hit. Get hurt, get damaged, get damaged. Lose, miss. Cô ơi, cô từ từ thôi cô. Con đọc theo không kịp. Cause. Collapse. Evacuate, evacuate. Beat, beat. Hit. Get hurt. Get damaged. Lose. Miss. Rồi, cô mời bạn đọc cho cô nha. Một bạn đọc bài cho cô nào. Ai xung phong nào. Dạ con. Rồi, chia đôi cả hai bạn nào đã chia đôi nhau. Ok, number one. Vậy thôi đọc đi Ben. Mày trước. Dạ, wildfire, hurricane, flood, tsunami, avalanche, volcanic eruption, earthquake, breakout, Acre. What? Acre là cái gì các bạn? Đây là đơn vị đo cái gì nhỉ? Đất đó, acre đúng không? Nó sẽ bằng gì đây? 4.047 square meters, mét vuông này, đúng không? Acre.
Kill. Hurt. Occur. Occur, động từ nên là trọng âm là ngoài. Occur. Burst. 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 Erupt. Erupt. Rồi, ok, nào mời bạn Erupt. thứ hai nào, thank you. Mời bạn thứ hai nào được cô nào? Curse, Pause. collapse, evacuate, beat, hit, get hurt, get damaged, lose, miss. Miss. Rồi cô các bạn ơi, chụp hình lại cho cô đi. Chụp hình lại là lưu vào để học từ nha. Những từ này biết hết rồi đúng không? Từ nào chưa? Rồi, các bạn lưu lại hết cho cô. Từ số 1 tới số 14 nào, lưu lại cho cô nha. Đây là các bạn ghi Unit 2 nè, Nature's Fury nè, đúng không? Sau đó ghi là word form, từ vựng ha. Rồi tiếp tục từ số 15 tới hết nào. Dạ. Rồi, bây giờ mình sẽ qua bài số 1 đúng không? Bài số 2 phần 2B đó. Đây. The topic of Unit 2A, that is My Volcano Adventure. Tức là bài này bạn đi khám phá cái núi lửa này xem nó có cái gì, được chưa? Nào, chắc cũng sắp hết giờ rồi thì các bạn sẽ coi một cái video về cái núi lửa này nhá. Sau đó là hôm sau mình sẽ học tiếp. Nào, let's watch a video. My Volcano Adventure. My Volcano Adventure. I am really fascinated by volcanoes. So, when I heard the news that Mount Nea Mulagira was erupting, I had to see it. Located in Virunga National Park in the Democratic Republic of Congo, it wasn't easy to get there. I joined a group of fellow volcano fans who were camping overnight close to the volcano. We had to trek a long way on foot, carrying camping equipment, food supplies, and, of course, my camera. We reached the foot of the volcano after 4 hours. We were exhausted, but it was worth the effort. We saw the first fountains of lava as we approached the camp. The camp was a safe distance from the crater, but the lava was shooting 200 meters into the air. The colors were magnificent. As we got closer, we could see the streams of red lava. They were running down the slopes of the volcano. Smoke and ash were rising into the sky. It was a wonderful experience, but I have to admit, I felt a little scared. We admired the eruption all night, but it wasn't easy to get a good night's sleep. Once the sun was up, we approached the rim. We didn't go right up to it. We didn't want to risk getting any burns. I was quite happy watching from there. I think you need a special suit if you wanted to get much closer. The heat was unbelievable. It was like walking into an oven.
I took some fantastic pictures and recorded some video footage too. My close encounter with an erupting volcano was unforgettable. Rồi các bạn ơi, nhiệm vụ của mình là cô sẽ gửi cái phần tra từ nha, bài số 2 nha. Đây. Cô sẽ gửi cho các bạn những cái phần bài tập này. Để các bạn tra từ ha. Từ số 1 nào. Đó. Là 41 từ đúng không? Đó, đến từ 41 nào. Được chưa? Rồi bài hôm nay chúng ta kết thúc ở đây nha. Goodbye class and see you again. Dạ, bye bye cô. Bye teacher.